ngồi khoe chân dài dáng nột xương xương, Linh Ly tự tin hát câu vừa hit yêu dại khờ của Mỹ Tâm. Mới đây, cư dân mạng đã thích thú chia sẻ đoạn clip cô nàng Linh Ly tự tin câu ca khúc yêu dại khờ của Mỹ Tâm. Khoảnh khắc này khiến người hâm mộ thích thú trước hình ảnh một Linh Ly luôn tự tin, vui vẻ và lạc quan bất chấp việc phải đối diện với rất nhiều bình luận khiếm nhã từ những người kỳ thị chuyển giới. Linh Ly câu vừa yêu dại khờ của Mỹ Tâm với thần thái ngút ngàn trong chiếc đầm màu bạc lấp lánh, khoe những đường cong khá nột nà, Linh Ly mang đến một bản câu vừa đầy tình cảm ca khúc yêu dại khờ của Mỹ Tâm. Mặc dù chỉ là một màn trình diễn đầy ngẫu hứng, nhưng Linh Ly vẫn dễ dàng chinh phục khán giả với chất giọng ngày càng ngọt ngào và ấm áp. Họa mi tóc nâu là một thần tượng lớn của Linh Ly, khi cô rất hay câu vừa các bản hit của nữ ca sĩ chị đẹp, chắc chắn vô cùng tự hào khi có một người hâm mộ xinh đẹp và nghị lực như Linh Ly. Dựa trên trang phục và bối cảnh xung quanh Linh Ly, khán giả có thể nhận ra ngay đây chính là buổi thử đồ và chọn váy của cô nàng trước khi có sân khấu đầy ấn tượng tại một club ở Hà Nội. Trong buổi diễn ấy, Linh Ly lại một lần nữa hát chay yêu dại khờ, trong sự thích thú của hàng trăm khán giả, có thể màn cover ở trong hậu trường này chính là màn chuẩn bị trước khi lên sân khấu ở Hà Nội. Vừa qua, cái tên Linh Ly đang là tâm điểm của cộng đồng mạng khi cô đã phải nhận những lời bình luận ác ý và gạch đá từ một bộ phận người kỳ thị chuyển giới. Tuy nhiên, trong thời khắc đen tối khi Linh Ly phải đối diện với vô số những bình luận công kích, đông đảo cư dân mạng và cả sao Việt đã cùng nhau đứng lên để bảo vệ cô. Linh Ly cũng đã có những màn đáp trả mạnh mẽ, nhưng không kém phần duyên dáng trước những bình luận tiêu cực như vậy. Clip Linh Ly hát chay yêu dại khờ Mỹ Tâm Yêu dại khờ là một trong những bản hit đầu tiên trong sự nghiệp của nữ ca sĩ Mỹ Tâm, nằm trong album Vol, một đầu tay mãi yêu. Ca khúc được nhiều thế hệ khán giả yêu thích và chắc chắn cũng đã chạm đến trái tim của Linh Ly mỹ tâm yêu dạy khởi audio nhấn nút subscribe để luôn nhận được những tin mới nhất